bạn Nguyễn Ngọc Diệp sẽ đại diện cho các bạn thanh thiếu niên Phật tử, những người con của Phật, sẽ đại diện và dâng lên những hoài niệm về ân cha mẹ trong ngày đại lễ Vu Lan hôm nay. Xin được mời bạn Ngọc Diệp. Chư tôn đức, kính thưa quý Phật tử, tiết Vu Lan bận không nhớ cha công sinh dưỡng, mùa báo hiếu bùi mùi thương mẹ đức Vu Lan, trong tâm con luôn xúc động dâng trào. Cảm ơn cha, cảm ơn mẹ đã bao ngày nuôi con khôn lớn. Cứ mỗi độ xuân hoa hạ tới thu về, thì trong lòng con lại trào dâng niềm bâng khuâng thương cảm công lao trời biển của hai đấng sinh thành. Đến đêm một đốt đèn trời cầu cho cha mẹ sống hoài với con, còn cha còn mẹ thì hơn, còn cha còn mẹ như đời đất xây. Ai sinh ra trong cõi ta bà cũng đều do tin cha biết mẹ và ra. Mẹ đã cho ta chúng hạn suốt 9 tháng 10 ngày khi mang nặng nhọc báo phúc duyên cùng nợ, ngày nay mới giảng khai thận trọng hơn ngôn thái. Động tĩnh sợ con tai, áo the dành sốc sách, lượt biến trang đài. Mẹ đã hy sinh cả cuộc đời, tình cảm nuôi con khôn lớn. Như con cất tiếng khóc chào đời, con đã được ấp ôm trên lồng ngực của mẹ. Mẹ truyền cho con hơi ấm của trái tim. Mẹ ôm con thật chặt và nói rằng, cảm ơn con đã đến với gia đình bé nhỏ của chúng ta và tiếng thì thầm của mẹ bên tai con. Mẹ yêu con, hỡi thiên thần bé nhỏ. Cha yêu con, cực khổ ấm trong lòng. Nếu có phải cắt cạn nước biển đông để đổi lấy mảnh trời cho con, thì mẹ cha cũng tầm lòng. Con yêu ơi, con có biết hay không, lòng mẹ cha là như thế đấy. Cha dành hết những vị đắng cay cho con ngọt ngào những ngày thơ ấu. Mẹ dành vị đúng năm mờ cho con đường rộng bây giờ con đi. Đạo lập con không chỉ tới mùa Vu Lan mới nghĩ về báo hiếu, mà ta phải luôn hiếu thảo, luôn nghĩ về công ơn cha mẹ. Vì trong mỗi nhịp đập của trái tim dẫn đến cả tấm thân này đều của ba mẹ ban cho. Trong cuộc đời này, có ai không được lớn lên trong vòng tay yêu thương, được nghe tiếng ru ầu ơ ngọt ngào của mẹ khi tuổi còn thơ bé. Có ai không được chìm với giấc mơ êm đềm cùng với làn gió mát từ tay mẹ quạt vào mỗi trưa hè. Gió mùa thu mẹ ru con ngủ, năm canh chảy thức từ năm canh. Có ai lại không nhận được chiếc áo ấm của tình mẫu tử từ mẹ khi trời trở sang đông. Có ai lại không được mẹ nấu cho những bữa cơm thơm nước hương vị đồng quê của vùng thủy xa sông nước. Tất cả những kỷ niệm êm đềm ấy cứ trôi theo thời gian lặng lẽ và để lại trong tâm khảm bao người những tình cảm vô cùng sâu lắng. Mẹ là như thế, suốt đời hy sinh cho con, dù gian khổ đắng cay mẹ không bao giờ than thở. Miễn sao con an lành hạnh phúc là lòng mẹ như được chăm ngàn niềm vui. Người con suốt cả cuộc đời, trái tim của mẹ trọn tình vì con. Qua rồi cái tuổi xuân son, thì cơ thể mẹ có con phai tàn. Kính bạch chư tôn đức, kính thưa quý Phật tử, còn khi nói về cha thì ngôn ngữ văn chương cũng luôn dành cho những lời cao quý nhất. Cha dành khó nhọc từng giờ đắp xây cuộc sống ước mơ gia đình, cho con cuộc sống đẹp xinh, cho con tất cả ân tình yêu thương. Cha âm thầm chịu đựng dâng rộng vòng tay chống chọi với bão táp phong ba của cuộc đời, cho con được đứng vững để đi tới tương lai. Khi chúng ta mình một thân con lớn thì gánh nặng gia đình đã đè lên vai cha ngày một thêm nhiều.
thời gian âm thầm đã lấy đi thời trai trẻ. Trên chán cha giờ đây đã hằn những vết nhăn không thể xóa mờ. Cha ơi, thật sự con không thể nhận ra hết sự cao cả của cha trong suốt cuộc đời. Cha là thân cây tùng vững chắc, là trụ cột của gia đình để che chở cho mẹ và các con. Cha đưa vào tấm lưng gầy, cha che cho con tới ngày lớn khôn. Tình thương con, cha thường giấu vào trong, nghiêm khắc khi con lỡ thở dài. Con có được tính cách đạo đức tốt trong xã hội như ngày hôm nay cũng từ cha mà có. Công lao dạy dỗ cho con như người của cha thật cao cả và khôn lường. Công cha như núi như non, hy sinh tất cả cho con như người. Cho con cuộc sống đẹp tươi, cho con tất cả nụ cười thế gian. Công cha nghĩa mẹ là thế, dù cho chúng ta có lấy hết nước biển đông làm mực cũng không thể nào diễn tả cho tận cho cùng. Công cha như núi mắt trời, nghĩa sâu đức mẹ ngời ngời biển đông. Núi cao biển rộng mênh mông, làm cho hiếu đáp đạo con sinh thành. Kính bạch chư tôn đức, kính thưa quý vị, trong tất cả các nguồn cảm xúc yêu thương của con người thì chẳng có tình mẹ nào bằng cha mẹ dành cho con. Cha mẹ đã suốt đời hy sinh, chia ngọt sẻ bùi cho con, mong sao cho con luôn được hạnh phúc. Dù chúng ta có lớn khôn, trưởng thành đi nữa thì đối với cha mẹ như vẫn còn bé thơ của tuổi ban đầu. Cha mẹ cho chúng ta tất cả những gì mình có, chẳng đắn đo tâm tính bao giờ. Tình mẹ cha trao tặng cho con thật thiêng liêng và cao cả, sáng trong như trăng rằm tỏa sáng, như nước tự hồ một ngày tươi mát suốt muôn nơi. Tất cả tình yêu thương già xảo ấy chỉ hiện hữu nhất định trong cõi đời và càng mong manh. Phận làm con, chúng ta chưa đáp trả phần nào thì cha mẹ đã theo định luật vô thường, vĩnh biệt cõi đời, hóa thân sang người thiên cổ. Chính khi ấy cũng là lúc chúng ta mới nhận ra được ân tình sâu nặng của mẹ cha. Thì ơi ơi, mẹ cha đã không còn nữa. Ngày hôm ấy mưa răng sầu ảm đạm, con sông buồn xung cạnh bóng thiêu thương. Khói lên ngôi sao đâu đến đoạn trường, ngày vĩnh biệt cha mẹ hiếu kính. Cha mẹ ơi, con đã chưa kịp nói được câu con yêu cha mẹ. Con yêu cha mẹ nhiều lắm, thì cha mẹ đã vội xa đi. Bây giờ nhìn nấm màu xanh của bia đá lặng im, con thấy xót xa ngày tháng, trong tâm biết nói gì đây để bày tỏ hết những nỗi lòng của mình. Vì cuộc sống mưu sinh, vì gia đình con cái, đôi khi con đã để mẹ cha cô đơn và để con của mình phải tự già. Ngày đêm trong máu con về, đến thân như chúng con nào đâu biết. Giờ đây, cha mẹ đã xa rồi, chúng con đến tiếc nhớ thương thì đã quá muộn màng. Cúi đầu, cha mẹ tha thứ, chữ hiếu chưa trả, xót xa nỗi lòng. Ở bên cha, bên mẹ, chúng con thường tỏ ơn vô tình hay cố ý, cũng không thực thức hết những vị ngọt ngào của tình cảm thiêng liêng. Với cuộc sống muộn bề danh lợi, bao tham vọng vươn trên của vòng đời đã làm chúng con đánh mất đi tình thương cao quý của cha, của mẹ. Mấy mùa thu qua, dẫu nước sông quê hết lớn lại rộng, nhưng con vẫn nhìn việc ra đi để cha mẹ thương thương thổn thức. Mỗi trở về, người thường ngồi tự cửa ngóng trông, nước mắt cười đợi lưng tròn. Mẹ nhớ từng tiếng nói của con, trông đợi từng bước chân con sẽ trở về với mái nhà xưa, dù chỉ một lần trong thoáng chốc. Vậy mà đã mấy lần trăng tròn rồi lại khuyết, nhưng bóng con vẫn khuất khẽo xa xăm. Con quên mất thềm xưa dáng mẹ ngồi, giọt nước mắt giả mưa không uống nổi. Con mê mải theo bạn chơi sông suối, mắt mẹ già âm thầm dõi sau lưng. Rồi có một ngày nào đó, sau nhiều năm xa quê, bốn ba xuôi ngược, cho tôi hồi nghĩ về cha, về mẹ,
chuẩn bị quay về với tổ ấm gia đình, muốn sống lại với kỷ niệm êm đềm bên cha bên mẹ, muốn được bộ xe bên chiếc bóng đông đưa trong câu hát à ơi ngọt ngào của mẹ trong buổi trưa hè. Nhưng tất cả đã xa rồi, cha mẹ đã xa đi. Chiều nay trong gió bắc lạnh lùng, ta trở về thăm lại mẹ cha. Cảnh cũ còn đây như người xưa nào thấy. Mảnh sân trước nhà giờ cỏ dại đã mọc đầy, cánh cổng vẫn khép hờ nhưng sao căn nhà khác thoáng quá. Mẹ ơi, mẹ ơi, dù cho có gọi khan cả giọng vẫn chẳng thấy tiếng trả lời. Lời muộn màng của ta đã rơi vào khoảng không im lặng. Ta nhìn ra ngõ trước đã chẳng thấy bóng cha, ta tìm lối vườn sau cũng không thấy dáng mẹ. Đây là chiếc áo của cha, kia là chiếc khăn của mẹ. Kỷ vật ngày nào vẫn còn nguyên đó, vậy mà bóng mẹ cha khuất già nơi đâu. Trong ngõ rác tìm đâu ra thật nữa, quê nhà quạnh quẽ bóng mẹ còn đâu. Ơn đức biển trời của cha của mẹ chúng ta chưa đến đáp hết lòng. Nói đến đây chúng con càng thêm hổ thẹn. Vì là năm nay mẹ cha không còn nữa, con về chùa trong nỗi buồn ngùi nhớ nhung. Nhìn người ta diễm phúc quần mẹ với hoa hồng đỏ thắm thì lòng con càng giá bút cái tê. Khi con như quặn thắt lại, ba người xung quanh con đang sung sướng hân hoan, riêng con phải gặm ngùi rơi lệ đón nhận của bó hồng trắng. Áo trắng màu của thương nhớ, màu của sự tiếc nuối nghẹn ngào, màu của cái người con đã không còn mẹ. Vui lan đến cõi lòng con quặn quẹo, bóng hình xưa còn tỏ khuất đâu đây. Một trời thu con dâng bát cơm đầy tình nghĩa ấy, mẹ ơi bao thấm thiết. Phương trời này con đang ngồi rơi lệ, nước của lao mua một chả chưa xong. Giờ đây trước bao điệu trang nghiêm, dưới ánh hào quang của chư Phật và trong màu bình yên rực rỡ của chư Tăng, xin cho chúng con lặng lẽ quỳ dưới chân Đức Phật, như quỳ dưới chân mẹ cha, sám hối những lầm lỡ đã qua. Tội không tròn chữ hiếu, mong mẹ cha từ bi tha thứ. Mẹ cha ơi, cõi nhân thế như thời mộng ảo, chuỗi thời gian tựa bóng mạch câu, đời người ngẫm có bao lâu, tự xanh là một nhịp cầu vạn qua. Kính bạch chư tôn đức, kính thưa quý Phật tử, ước gì chúng con được sống lại những ngày thơ ấu, được cận kề bên mẹ, bên cha của chúng con. Chúng con sẽ trân trọng từng giây phút khi cha mẹ đang hiện hữu trong đời. Chúng con sẽ phụng dưỡng cha mẹ bằng một trái tim hiếu kính, vỗ về, an ủi và chia sẻ những hạnh phúc, những nỗi đau thầm kín mà vì hạnh phúc của chúng con, cha mẹ đã trang trải cho mình. Chúng con sẽ sẵn sàng đón nhận tình cảm của cha mẹ đã dành cho. Chúng con sẽ rất vui khi được cha mẹ la rầy, quả trách, vì đó là niềm tự hào, niềm hạnh phúc lớn nhất của đời con. Con vẫn biết con vẫn còn mẹ và còn cha. Con sẽ gọi cha mẹ với tất cả tấm lòng thành kính, lòng yêu thương sâu sắc, bằng tất cả những sung sướng, hân hoan của đời mình. Để rồi con sẽ không bao giờ và mãi mãi không được gọi hay tiếng thương lương ấy nữa. Kính thưa quý vị, nếu tình thương có thể khiến cho con người ta trở nên vị tha trong sự nhẫn nhục, thì cha mẹ là hiện thân của lòng yêu thương và sự nhẫn nhục ấy. Dù chúng ta có đến nào đi nữa thì mẹ cha vẫn luôn rộng lớn, bao dung. Ai còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc, đừng để buồn trong mắt mẹ nghe con. Nam mô Đại Hiếu Ngục Kiền Liên Bồ Tát, các bạch chí niệm.